chín rồi các bạn. Thì mình kho cho nó sạch sạch nước lại là vừa ăn luôn rồi. Ngon ha, dặn ha. Thank you.
xào chiên xả thôi chứ kho đâu. Không, kho bạn chát sao bạn, chiên xả nhau. Kho nó chua, kho phải bỏ, kho cái gì còn có cái gì bỏ vô nữa kìa, nó không chua. Chiên xả đi. Chiên muối xả được rồi. Kho, kho đơn giản nó cũng không chua, nước tương nó chua. Muốn kho rồi tôi kho cho, kho hay là chiên xả hả? Kho không, kho thì tôi đặt xuống. Kho là làm lẹ hơn, kho thì làm lẹ hơn. Biết rồi. À, thời gian nó đẹp kho cái gì. Thôi mình làm lẹ hơn. Kho mình đổi tổ hợp đi. Kho là kho xả, kho muối xả. Kho phải bỏ đường nha quý vị. Còn mà nếu mà không, không phải kho là mình phải không có đường mặn. Kho là lẻ mà. Thôi được, dạo quá. Giờ nó đặt lại là mình ăn được nữa rồi.